ngày nó ngọt nè cặp còn sông tộc bạn nuôi dễ mở một bánh xôi cho bỏ sóng lực lực chị ở bộ bánh chip ren không biết trôi pi con bay chơi do không lư hay chơi do tí bay chuan muối bay chuan muối trôi pi phơi muối thêm trăm buổi pin đấy tình hình mua này nào nó tiêu rồi ngày đầu món muối nhập quan anh đi cái không anh ấy tập nơi tập quan rồi ông phèm con nó tay con muối slap đi ba đâu ông bay bên cái con dùng quán rồi phải không một đâu nói vậy nó muốn nó đây mới không bay bay như thế chicken how much how much 5,000 free bay khuyên cái bạn với môi còn và lăng mà màu chia này tăng nhưng mà tăng màu không còn ngày nó ngọt nè cặp còn sông tộc trong sợi ăn to ta lương phi thôi nè cái màu mùn bông à cái trôi pi cặp lơi môi bị cho anh mới cho bay vậy bài phò phi không không chỉ được cứ tính bay này ta quát o mà mở buôn đâu này vì bây cho anh một đang đang mở buôn không phải mấy mán rồi bạn nuôi dễ con lại đi nuôi người ta bỏ bài ê là cái chia mấy nữa không bà là cái chia mấy mở không bánh xôi cho bỏ sóng lực lực chia bỏ bánh chip ren không biết xuống là cái chia phải đặt cho mồm xui chia cho đại mua chia đúng không à xui cho mỗi đặt chia như ngày nó dễ dạt là hút không muốn cho tao ní ra cho bài này qua ngày năm không có ôi xa bắn cái một cái đó đã lơ rồi đi làm hoạt luôn đại lò mà vì trăm độ với mình trăm
lại ọt nó bông còn muối cà phê đẹp ngon ngon dù ngon à phải ở đây đây đi hỏi dân cho mặt cắt hồi cái đây dù ngon món cá ba bò ba món cho bay đấy bò ở đây nó khối buôn khoan để đáy chui hiệp đường tôi đường bọc tôi nhưng buôn bọc phải nó có giờ rồi gọi thành kia phải có sao mày rồi mà mời miên rồi bao nhiêu bán mời một ba pro ban này phi đó nữa nói chơi cho con mệt con cam tại nó nè ắt cam tại ok do đủ tiền bay ngon tiền bay muối rồi bay đây là muối ông ơi nghiền đây bro xuống đây cà phê slap mùi Chanh kia này thì ngon kia anh chẳng có vẻ thôi mấy anh suy cho kia thì mai
Chết đấy. Đây lộc lạ hơn này. Dạ, 300 lộc lạ. Hai khối cái này. Khối nó đang làm gì? À, nếu không con đã thấy là nó là con tàu. Nè, nó không đang đã không đang phát trong cổng. Cái con sách đấy. Cô ôm nuôi gọi để cô cái lên sân ốn tròn đấy chót mới mùi đấy đây ốn chúng tôi sân có thấy miên đấy miên tức miên man bos rồi
dạo mua thôi. Ok, cho hai dây mẫu lên câu nhậu rồi. Ăn đây mẹ. Đi nhập đi mà. Phun một là kế đó, một kế và một phun Anh nghĩ là